Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức bánh hấp nè. Không có cần dùng trứng, bánh bông lan hay là bánh thuẫn. Không có cần dùng trứng cho nên là mình ăn chay được luôn nha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng 200g bột mì nha, cái loại thấp protein á. Bên đây là mình có 150g đường, là bánh này nó sẽ ngọt đậm đà. Thêm phần chanh nữa để chút nữa mình cho vào bánh. Chút xíu muối cùng với dầu ăn nữa nha. Và đây là 2 muỗng cà phê baking powder. Đây mình dùng cái loại này, bột nở, dùng cho bánh mì hoặc là bánh bao. Và 200ml sữa đậu nành. Mình sẽ lấy hết cái gói sữa đậu nành này, thì cái loại này mình cho vào trong bánh nó sẽ tạo thêm cái độ xốp ngon và nó tăng thêm cái mùi thơm cho bánh. Chanh thì các bạn dắt vào đây khoảng 1 muỗng cà phê thôi nha. Rồi mình cho muối vào. Tiếp theo là đường nè. Nếu như thích ít ngọt thì các bạn giảm đường lại. Nhưng mà đường nó cũng tạo ra cái chất lõn á. Nếu mà giảm đường thì cái bột của mình nó sẽ hơi đặc. Cho nên là các bạn nếu giảm đường thì cái công thức này sẽ giảm lại chút bột cũng được nữa. Và mình cho bột vào từ từ nha. Làm bánh này thì cái bột mình dùng là cái loại bột mì số 8, là cái loại mà thấp protein á. Nếu mà cái loại mà cao protein quá thì nó sẽ không được xốp nhiều á. Rồi mình cho hết tất cả vô. Sau đó thì cho tiếp phần bột nở vô luôn nha. Bột nở các bạn nhớ là mình dùng cái baking powder chứ đừng có dùng cái loại baking soda. Mình trộn từ từ thì mình thấy cái hỗn hợp bột của mình nó quyện vậy nè. Không có dùng trứng cho nên là các bạn không có cần dùng đến cái máy đánh trứng, mà mình chỉ cần dùng cái phới lòng tay mà mình trộn thôi. Trộn cho nó đều tất cả thì bột của mình nó sẽ sệt sệt nha, đừng có lỏng quá. Nếu mà lỏng quá là bánh nó không nở ngon. Vậy là nó ngon rồi đó. Bột sau khi trộn xong là mình có thể đem đi hấp được luôn rồi. Mà mình không có cần phải chờ cho nó nở đâu. Mình trộn trong thời gian mình trộn là nó nở rồi. Bây giờ thì mình sẽ gót qua bên cái túi này. Mình chia ra làm 2 phần nha. Một phần là bột màu trắng. Còn một phần là mình cho thêm màu xanh lá dứa. Trộn lại cho nó quyện đều. Tạo cái bánh 2 màu nhìn cho nó bắt mắt á. Còn nếu các bạn không thích thì mình cũng có thể dùng một màu thôi. Mình cũng cho cái phần này vào trong cái túi luôn. Có một chút màu lá dứa thì nó nhìn nó cũng đẹp con mắt ha. Cuối cùng là cho một chút dầu ăn vào. Mình dùng cái khuôn này là khuôn nhôm. Các bạn quét sơn lớp dầu mỏng mỏng thôi ha, để chống dính chút bánh hấp xong nó không có bị dính khuôn. Khuôn nhôm này thì các bạn cũng có thể mua trong phần mô tả video, mình để đường link nha. Hoặc là mình bấm trực tiếp vào kênh rồi cái chuyển đến cửa hàng, sau đó thì lựa chọn các sản phẩm và mua ủng hộ mình. Rồi bây giờ mình sẽ gót cái lớp đầu tiên, lớp bột màu trắng. Cho vào trong túi, vậy các bạn bóp ra nó cũng dễ nữa. Nó không có bị chảy tùm lum. Gót đều hết theo một lớp ở bên dưới. Rồi tiếp theo là cái lớp bột màu xanh nè. Mình chia ra 2 lớp vậy chút nữa hấp chín cái bánh của mình nó cũng sẽ thành 2 lớp. Cứ gót đều vô vậy nè. Có nhiều bạn hỏi là mua sản phẩm ở trong kênh đó thì các bạn cứ bấm trực tiếp vào cái ảnh kênh nha, rồi cái chuyển đến cửa hàng là sẽ ra sản phẩm mà lựa chọn. Còn mà các bạn muốn mua trực tiếp ở trong video thì mình bấm vào trong cái phần mô tả video, mình cũng có để cái đường link sản phẩm. Lớp màu xanh ở trên cùng nè. Mình gót đều nha, nhớ là cái khuôn phải đầy thì bánh của mình nó mới nở ngon. Chanh thì các bạn sẽ thoa vào trong cây tăm nè. Các bạn vẽ lên trên cái mặt bánh. Mình vẽ cái hình chữ thập thì chút nữa cái bánh của mình nó nở ra theo cái đường này nè. Nó sẽ bung cánh, nhìn nó đẹp hơn. Còn nếu không có vẽ cái chữ thập thì cái bánh nó chỉ nở vuông cao mà nó không có bung cánh.
Bắt sẵn nồi nước sôi nha, hãy cho bánh vào hấp. Thì bánh này các bạn nhớ mình phải hấp lửa cao, mình hấp 10 phút. Đủ thời gian á, thì mình tắt bếp luôn. Chờ 1 phút thì các bạn hãy mở nắp nhẹ ra ha. Bánh nó sẽ không có sốc nhiệt. Bánh của mình nở ngon quá chừng luôn nè. Nó nở theo cái đường bung cánh hồi nãy mà mình khắc cái chanh á. Ngon quá. Thơm cái mùi sữa đậu nành đó các bạn. Đó, cái bánh nào nó cũng nở vuông hết trơn. Giống y như cái bánh bò bông luôn. Một cái công thức bánh này mình thấy có thể là bánh bò mà cũng có thể là bánh bông lan, bánh thuẫn luôn. Vì mình kết hợp với sữa đậu nành nên là bánh của mình nó cũng nở tốt. Và trong bột nó cũng thơm nữa nè. Nhìn cái bánh hấp dẫn quá ha. Ngoài cái màu xanh lá dứa thì các bạn cũng có thể thay bằng cái màu tím lá cẩm cũng đẹp lắm á. Bánh này thì mình thấy nó nguội nguội bớt một chút là mình tháo nó ra khỏi khuôn, nó tróc lóc nó không có dính đâu. Và cái bánh cầm lên nó nhẹ nữa. Công thức này thì mình nhận được yêu cầu cũng lâu rồi nên là hôm nay thực hiện cho mọi người cùng xem. Một cái công thức bánh mà không có cần dùng đến trứng. Thì mình hấp cái khuôn nhỏ nó sẽ nở đều ngon hơn. Còn hấp khuôn lớn thì các bạn nhớ là mình bọc khăn ở trên cái nắp nồi nha. Nó bung ra 4 cái cánh hoa. Ở bên trong rất là xốp luôn ha. Xốp mềm, bông. Giống như cái bánh bông lan vậy đó. Nó bông mềm, mình cầm lên nó nhẹ. Còn các bạn làm mà bột nó lỏng quá thì bánh của mình nó giảm cái độ xốp. Xung quanh này nó láng bóng luôn nè. Nở đều cao. Và nhớ là mình phải hấp lửa cao nha, bánh nó mới nở ngon. Có màu xanh và màu trắng pha lẫn. Ngọt đậm đà luôn, và trong bột nó có thơm cái mùi sữa đậu nành á. Ăn cũng lạ miệng lắm. Bữa nào các bạn cứ làm thử ha, có sữa đậu nành mình làm cái món bánh này đi. Ngon lắm. Còn nếu mà thích béo thì mình làm bằng nước cốt dừa. Ngọt đậm đà, thơm phức luôn, bánh thì mềm tan trong miệng. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và vui lòng mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nữa nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.